Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Hi, welcome back to the OC Health and Education Show on Little Saigon TV. I'm your host, Julie Yip. We're going to continue our conversation with Thien and talk about all the great things she's doing in the community and follow her journey. Thien, cảm ơn Thien đã nói chuyện hôm nay because Julie có thời gian cho giới thiệu Thien và khán giả của Little Saigon TV. Mà trước nhất Julie muốn hỏi là trong mình đang vừa làm việc, vừa học hành, có rất nhiều việc. What are some of the work that you've done that you're so proud of? Because, you know, as we celebrate, you know, Mental Health Month and Asian Pacific Islander Heritage Month, I know there's a project that you've done that really helps us kind of bridge that generational divide. Tại Julie thấy đó là trong cộng đồng Việt Nam của mình, cái người lớn tuổi với mấy em trẻ đó có thể có nhiều cái khó khăn nói chuyện. Trước nhất là về ngôn ngữ. Tại hồi xưa Julie không biết nói tiếng Việt Nam khá lắm, thì cũng không biết chào hỏi ông bà, không biết hiểu về cái kinh nghiệm với của họ. So what is that project that you've done that has helped in that process? Thì em trước nhất là em bắt đầu từ Miss Vietnam SoCal. Em đi thi, em đi làm pageant, đi thi hoa hậu để mà giống như là get closer to the cộng đồng. Tại em ở Los Angeles cho nên em phải chạy tới 1 tiếng để mà get close to the community. Thì em sau khi đó thì em thắng giải Miss Tài năng Việt Nam 2018, rồi xong rồi em bắt đầu em tiếp tục thắng thêm, thì em làm ban giám khảo cho cộng đồng, and em training mấy đứa con gái là từ cái ngôn ngữ, từ cái kiểu mà mấy đứa em đi lên sân khấu, and then em hợp tác với lại other Asian American ambassadors such as NAMI, National Alliance of Mental Illness, and also NOVAL and NAAAP. Okay, so I love that what you're saying is that, you know, when you're doing pageantry, it's an opportunity for you to come closer to your culture and your language, but also for you to continue that tradition by mentoring other students or other young women in the process. Julie thấy rất là, you know, nhiều lúc các Thiên An có kinh nghiệm về làm cái việc đây trong, you know, cái pageantry, mà mình cũng thấy rất là mình có rất nhiều câu hỏi mình giúp cho em trẻ khác. Mà lúc mà Thiên An làm cái việc đây trong NAMI, tại sao nó quan trọng cho Thiên An về cái NAMI? Tại vì hồi 2020 em bắt đầu làm việc với NAMI, tại vì em work in healthcare since the pandemic. When that pandemic started, I took a break. All the acting stuff started to shut down, and we all have to be quarantined. So, but you know the entertainment industry was hit pretty hard. Very hard. During the pandemic. So hard. Right. So how was your mental health in that process? I was just like everyone else, super confused. And I worked in healthcare as, you know, CNA, and I noticed a lot of the patients were being properly taken care of, and their family couldn't come visit them either. So that was probably one of the hardest time of my life, and that gave me the reason why I should be helping out other people, because I opened up my whole world. Because in acting, you know, there's a little stigma, you just kind of take care of yourself and that's it. But when you go outside of that, you see that there's a whole world out there needing our help, you know. Right. And then when you collaborate with NAMI, I love that what you mentioned was that you help promote the importance of mental health and mental wellness. You know, thì Julie thấy đó là trong cái mùa Việt rất là khó khăn cho nhiều người, but specifically in the entertainment world, tại mình thấy đó là nhiều công việc nó ngưng hết thì mình không có làm được, mà điều cũng mà mình thấy đó là cũng rất nhiều người cần cái sự giúp đỡ. Em nói đó là Thien làm việc với NAMI. NAMI đó là nó tắt là cho cái gì? National Alliance of Mental Illness là organization over 270,000 followers, and they're still growing. And they are not just based in Los Angeles; they're based in other regions, and they have subgroups. Thì they not only promote ways to help children get in contact to their therapy, and also they have hotline calls too. Okay. Yeah, so they're expanding and they're raising awareness not only within the Asian American community, that's why they reached out to me, but also to the younger Gen Z, because they're like the leaders for tomorrow. So they're expanding. It's incredible. So
Yeah. Okay. Nếu quý vị thấy gia đình của quý vị trẻ em có khó khăn thì mình có thể lên website đó là NAMI, Julie nghĩ là .com.org, NAMI. Có một cái số điện thoại nó kêu bằng cái warm line để cho quý vị chừng nào mình muốn có một người nào mình nói chuyện, mình chia sẻ, không có còn cái lý do gì quan trọng hết. Mình biết là luôn luôn 24/24 có người bắt điện thoại nói chuyện. Trong quận cam của mình cũng có chị Anh Đào có thể nói chuyện với quý vị trực tiếp để giúp cho quý vị tìm rất nhiều cái chương trình trong cộng đồng Việt Nam của mình. I just want to also share that in the Vietnamese community here locally, we do also have chị Anh Đào, who is part of the Vietnamese American, I think it's Mental Health Association, and so she also works directly with NAMI, and she does a warm line. So I think that's really important for our Vietnamese Americans community to know that there are so many resources out there, but it is very hard to talk about. So I appreciate you for utilizing your pageantry platform to highlight the importance of maintaining your own mental health and also helping us and the community, follow suit. Is there one message you would like to tell our community about how to take care of yourself? Because I know, like you said, acting, sometimes when you go to audition, it's anxiety driven. How do you, what's the suggestions or advice you would give to our audience? My advice is that be kind to yourself, but also know your purpose. Sometimes, we get distracted by the noise of everything around us and our surrounding. Take the time to be alone and hear your inner voice, and that's the most important thing. I know listening to your inner voice is such a great thing when it's positive. Yes. Right? But I think the reminder really is to have more positive self-talk. Yeah. Like as I was talking to my friend over the week, I check in on her, and I said to her, what are you doing? She goes, I'm just in bed all day. I can't get out. I can't find a reason to get out. And I said to her, I need you to do two things. Yeah. Get up, put on some makeup, and look in the mirror and say, I'm the sexiest person in this room. Because you're probably the only person in the room. But even if she was in a crowd, I want her to believe it. And I think positive self-talk is so important. Yes. I mean, I want to share, and I've always been very open about my mental health. Growing up, I never saw myself as being beautiful. I had so many negative self-talk. Never thought I was even smart or worthy. I just always had people around me that reminded me how beautiful I was. And I think that's one thing about it is, I would say, surround yourself with people who value you more than anything. And I think in my personal mental health journey, I learned that when I was unwell, I let other people dim my light. And now I was like, I take care of it. And now I actually am not afraid to shine. And I would tell you and our audience that, it's okay to shine. It's okay to be beautiful, and it's okay to be radiant. I think everybody, and especially when I work in the disability world, we have a different type of beauty and a different contribution to the whole world. So I just want to say thank you for being so open and being so helpful in your platform, starting with pageantry. But I'm so excited to hear more about your educational journey. Thank you. Julie, cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV. Hôm nay Julie có thời gian nói chuyện với Thien An. Thien An là một cái người trẻ rất là có tài, rồi rất là thông minh, mà không phải là mình dầm bề ngoài ha. Mình theo Thien An trên Instagram, mình thấy là actress và model và rất nhiều công việc, mà thiệt ra Thien An là một cái người rất tài, có khả năng học và cái doctorate degree in transformative education. Mà Julie với Thien An cũng muốn nhắc nhở quý vị khán giả là tháng 5 là một tháng cho mình, nhắc nhở mình với gia đình của mình là giữ sức khỏe tâm thần của mình. Trước nhất mình phải nói cái positive self-talk to mình. And thêm nữa mình phải để dành thời gian với cái người nào mà giá trị mình. Đó là quan trọng nhất. Julie cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV.